Đấy là một cái intro rất là ngứa mắt. Chào mừng các bạn đã đến với video thứ hai của mình. Mình sẽ gọi video này là Vlog in Phim. Trước khi bắt đầu vào video thì mình xin cảm ơn tất cả các bạn đã ủng hộ cho video đầu tiên của mình. Mình đã nhận được rất là nhiều những cái comment tích cực của các bạn. Đặc biệt là một số bạn có nói là giọng mình bè quá. Thế nên là mình đã mua hẳn cái này. Giống như kiểu là một mỹ đen cực bự trước mặt mình. Quay trở lại với video này, cuối tuần vừa rồi tụi mình có đi Hội An. Đây là một chuyến du lịch tụi mình cũng đã plan khá là lâu. Tuy nhiên thì bây giờ tụi mình mới có thể đi được. Bởi vì là 2 tuần trước mình có bị đánh các bạn ạ. Mình bị đánh bởi một con tên là Vi. Sau khi bị nó đánh xong thì mình nằm liệt giường mất 2 tuần. Cộng thêm với lại sốt, hắt xì hơi, những cơn ho hàng đêm, những cơn đau lưng bất chợt. Và bây giờ thì mình đã ổn. Tuy nhiên mình khuyên các bạn nếu như có ra đường đi chơi ấy, thì nhớ là bịt mõm, không nhìn đều và luôn luôn tuân thủ quy tắc 5K. Quay trở lại với clip này thì đây là chuyến đi thứ hai tụi mình thực hiện sau đợt dịch. Chuyến đi này ấy, thì tương đối là random. Sau bao nhiêu ngày mà tụi mình chôn chân ở trong thành phố thì tụi mình đã quyết định là nên đi xả hơi một chút. Chuyến đi này đem đến cho mình khá là nhiều những cái cảm xúc tích cực sau khi mà tụi mình trở về, để có thể cảm thấy motivated trong công việc hơn. Mình recommend là nếu như các bạn mà có quá chăm chỉ làm việc thì cũng nên take a break, nghỉ ngơi một chút, đi chơi, đi với dai, đi với gái. Mình hy vọng khi mà các bạn xem cái vlog Hội An đặc biệt này thì các bạn sẽ cảm thấy vui, chill. Và nếu như giọng nói của mình thông qua chiếc loa mới này, đây là cái micro, thông qua chiếc micro mới này có thể khiến cho các bạn có một giấc ngủ ngon, thì mình cũng đã cảm thấy rất vui vì điều đó. Nếu mọi người đã xem clip đầu tiên của mình thì mọi người cũng biết là mình có được một người bạn rất thân của mình tặng cho chiếc Leica M6 vào đợt Tết. Và sau từ đợt đó đến giờ thì mình cũng chưa đi đâu để có thể test con máy này cho một chuyến du lịch. Ngoài những cuộn phim linh tinh chụp ở trong thành phố ra thì bây giờ mình mới có dịp mang chiếc máy này đi ra ngoài. Và sau chuyến đi này mình cũng đã cảm nhận được là lý do tại sao chiếc máy này lại là một trong những chiếc máy được ưa chuộng nhất tại thời điểm hiện tại. Mình có mang chiếc Leica M6 cùng với lại một con lens Voigtlander tiêu cự 35mm f2. Đây là dòng vintage line Type 1 với một cái thiết kế nhìn giống như là một chiếc lens được sản xuất trong thập niên 60-70. Tiêu cự 35 cũng là tiêu cự ưa thích của mình. Và để nâng cao sĩ diện, mình sẽ chụp phim Portra 400 với chiếc máy này ở ISO 200. Portra 400 là một loại phim tương đối là được hype trong thời điểm hiện tại, được recommend rất nhiều bởi các photographer trong và ngoài nước. Nhà sản xuất claim đây là World Finest Grain at 400 Speed. Hồi mình mới chụp phim vào năm 2009 thì một cuộn Portra 400 có giá là 195.000, và nhờ công ơn của Kodak và chủ nghĩa tư bản thì bây giờ một cuộn phim này có giá là 395.000. Thanks Kodak. Đó cũng là lý do mà mình mang Portra 400 theo trong trip này, để xem là nó có live up to the hype hay không. Và rất xin lỗi tất cả các bạn không mua được phim Portra 400. Mình mang phim Portra 400 trong chuyến đi Hội An này chỉ để chụp phong cảnh, chụp street life và chụp nó ở ISO 200. Một tips lưu ý cho mọi người khi lên phim ấy là khi mọi người lên phim để mà kiểm tra xem là mình có lắp phim chuẩn hay không ấy, thì khi mọi người lên cần ấy là cái này nó phải quay. Mình cũng không biết tại sao và từ bao giờ, nhưng mà lúc nào mình cũng sẽ chụp một tấm hình phim ở cửa sổ máy bay. Nó luôn mang đến cho mình một cái cảm giác thực sự là dễ chịu và thoải mái, bay bổng với những đám mây lướt qua thật nhanh và màu xanh trong của bầu trời luôn đem đến cho mình một cái cảm giác gì đấy rất là hoài niệm. Hoặc chỉ đơn giản đấy là cách mà mình lưu trữ ký ức của những chuyến đi thông qua những bức hình phim. Tụi mình đến resort vào lúc 2 giờ và sau khi thực hiện nghĩa vụ của một người bạn trai Instagram mất gần 1 tiếng và đợi Trương An Phương touch up lại lần thứ 2 thì mình quyết định là mình sẽ đi đốt phim.
sau khi tốn đâu đấy tầm khoảng 50.000 tiền phim thì mình cũng đã chụp được một số shot khá là ưng ý. Đây là shot mà mình thích nhất. Mình cảm thấy phim Portra 400 có một cái màu xanh lên tương đối là dễ chịu, cộng với lại cái màu hơi ám vàng nhẹ tương đối là nịnh mắt, và đặc biệt grain cũng không bị nặng quá. Và mặc dù mình chụp ở ISO 200 và chụp lúc 2 giờ 30 trưa nhưng phim bắt màu cũng rất ổn định. Sau rất nhiều tiếng chờ đợi thì cuối cùng tụi mình cũng đã đặt chân được đến phố cổ Hội An. Chào mừng các bạn đã đến với chuyến tàu ký ức. Thưa các bạn, đây là một vị trí mà mình đã từng chụp hình cho Phương. Đúng, chỗ này mới quen nhau. Đó là một bức hình mà Phương rất lùn. Tụi mình lót dạ bằng một cái bánh mì Madam Khanh, và cái giây phút cắn miếng bánh mì đầu tiên thì mặt trời bỗng dưng biến mất, và cuối cùng là cả chục chiều đấy mình không chụp được thêm bất cứ một shot nào khác. Phố cổ Hội An thì vẫn đẹp như thế, nhưng mà do dịch nên là gần như 70% mọi thứ chưa được mở cửa lại. Khách du lịch thì cũng chưa được đông lắm, nên là tụi mình đi vài vòng rồi quyết định quay trở về ngắm biển. Ít nhất khi trở về resort thì tụi mình cũng đã vớt vát được thêm một vài tấm. sao đấy? Nè, trái tim này. Trái tim. Sao vậy? Ưu điểm của việc chụp dư sáng là hình của các bạn sẽ không bao giờ bị thiếu sáng. Mình rất ghét hình thiếu sáng, bởi vì là hình bị thiếu sáng nó sẽ bị một cái màu mất đi green, sương màu xanh rêu, nhìn nó rất là khó chịu, và grain cũng rất là nặng, nhìn bức hình nó rất là buồn và thiếu sức sống. Vậy nên là nếu như các bạn có ý định chụp thử phim Portra 400 thì mình recommend các bạn nên chụp thử ở ISO 200. Các bạn sẽ thấy điều khác biệt. Trước khi kết thúc ngày đầu tiên thì buổi tối hôm đấy bọn mình có đi ăn cùng với bạn của Phương. Lại một lần nữa, những câu chuyện gossip của những người phụ nữ luôn luôn khiến cho chúng ta phải chờ đợi, mỏi mệt và rất mất thời gian. Tuy nhiên tranh thủ lúc đấy thì mình cũng có chụp được một tấm Leica M6 với flash. Mình cũng rất bất ngờ với kết quả của phim, tại vì là cái bức hình này nhìn rất là có sức sống. Đặc biệt là flash không hề bị bết màu, màu da lên cũng rất là ổn định. Nếu như các bạn không tin thì các bạn có thể nhìn thử mặt của Trương An Phương. Việc chụp máy Leica M6 với flash cũng khá là dễ. Mình sử dụng flash SF4D của Leica. Đây là chiếc flash mình mua được cách đây 3 tháng. Khi sử dụng flash với Leica ấy, thì đằng sau nó sẽ hiển thị tất cả những cái thông số mà mình cần. Ví dụ như là nếu bạn set khẩu độ ở 5.6 thì flash sẽ tự cho các bạn biết cái khoảng cách để các bạn đứng sao cho mà flash bắt sáng tốt nhất. Wake up motherfucker. Sau 2 ly gin, 1 ly whisky sour cộng với lại không ngủ sớm, tụi mình đã quên mẹ luôn cả giờ dậy chụp bình minh. Các bạn có biết điều gì là dài nhất không? Đúng rồi, đây chính là skincare routine và makeup routine của bạn gái bạn. Sau tất cả những gì mà tôi chụp cho cô ấy ngày hôm qua, cô ấy thưởng cho tôi sự chờ đợi một lần nữa. Sau bữa sáng và chụp thêm được một vài tấm hình biển thì tụi mình quyết định quay trở lại phố cổ Hội An với hy vọng là mọi thứ khá khẩm hơn. Bây giờ mình sẽ đi vào trong phố cổ xem là có gì hay để chụp không. Sáng nay thì thực ra ngày thứ hai đã bắt đầu từ khoảng 5 tiếng trước, nhưng mà ban nãy mình phải làm nghĩa vụ của một người bạn trai. Lý do duy nhất mà Trương An Phương vẫn còn yêu mình, cho nên bây giờ Let's go. Khi tụi mình đến nơi thì trời tương đối là gắt. Mình lắp lại một cuộn phim Portra 400 và tiếp tục chụp hình phố cổ Hội An với hy vọng là mình sẽ chụp được một tấm hình street light đẹp. Tuy nhiên sai lầm của mình đấy chính là mình chụp phim vào lúc 12 giờ trưa, bầu trời không được xanh, và một số tấm hình của mình khi chụp xong thì có hiện tượng là bị dư sáng quá nhiều và bị cháy. Mình rút ra được một bài học ở đây là các bạn không nên tưới cây vào lúc 12 giờ trưa. Để tiếp tục vớt vát cho sai lầm của chính bản thân mình thì tụi mình quyết định di chuyển đến địa điểm tiếp theo. Đây là một địa điểm được rất là nhiều các bạn ở trên Instagram recommend trong thời điểm hiện tại. Đấy chính là một quán cà phê nằm giữa một cánh đồng tên là Roving Chill House. Đường đến đây thì tương đối là khó, tụi mình đi đâu đấy cũng mất tầm khoảng 20 phút, đường thì rất là hẹp. Tuy nhiên khi đến nơi thì cảm giác cái quán cà phê này đem đến cho mình là tương đối dễ chịu, tại vì là nó được bao quanh bởi rất là nhiều những cái cánh đồng xanh mướt. Quán cà phê thì được thiết kế rất là tối giản với nhiều góc với các bố cục khác nhau. Nếu các bạn có ý định đến Hội An và muốn
tìm một số bức hình lạ để up Instagram câu like thì mình thấy địa điểm này cũng tương đối ổn. Mình cũng chụp được tương đối là nhiều shot ở đây và đây là bức hình mà mình thích nhất. Mình chụp được bức hình này khá là random. Khi nhìn lại bức hình này thì mình nhớ về thời tuổi thơ của mình khi mình được bố trở về quê mình và một số đứa em họ có đi bắt chuồn cho nó cắn rốn. Tại vì nghe nói là như thế có thể bơi được. Mình không bơi được các bạn ạ. Và mình nhận ra được 2 bài học. Bạn không nên quá cả tin. Và 2 là chuồn cắn rốn đau vãi. Đã từ rất lâu rồi thì mình mới được ngắm bình minh. Có lẽ là lần cuối cùng mình ngắm bình minh là khoảng 12 năm về trước. Và lúc đấy mình ngắm bình minh một mình. Tuy nhiên lần này thực sự rất là khác biệt. Bởi vì không chỉ có thể miêu tả được bằng lời khi mà mình ngắm bình minh cùng với cả người mình yêu. Cảm giác như cả hai đứa tụi mình cùng ngồi đây ngắm bình minh, quên đi hết mọi muộn phiền của cuộc sống, nghe tiếng sóng vỗ rì rào và ngắm nhìn những tia nắng đang phản chiếu ở trên mặt biển. Nói chung đây là một cảm giác rất là dễ chịu. Mình recommend các bạn nên thử một lần. Nếu như các bạn chưa có người yêu thì xem một mình cũng được. Nếu như các bạn có người yêu thì why not. Tụi mình cũng đã ngắm hoàng hôn ở rất nhiều nơi. Hoàng hôn ở Phú Quốc cũng rất là đẹp. Tuy nhiên thì cái cảm giác khi ngắm bình minh nó có một cái gì đấy rất là khác biệt. Nó giống như kiểu là một sự khởi đầu của một cái gì đó mới mẻ, trong sáng và tràn ngập tình yêu và hạnh phúc. Và thế là chuyến du lịch của tụi mình đã kết thúc. Tụi mình đã quay trở về thành phố Hồ Chí Minh và tiếp tục cuộc sống của một người lớn trưởng thành, tiếp tục cày tiền và mơ về những chuyến đi trong tương lai. Nếu như các bạn thích cái dạng video như thế này thì mình sẽ tiếp tục làm trong những chuyến đi sắp tới. Hy vọng các bạn có một trải nghiệm qua Hội An bằng hình và mồm hoàn hảo. Và nếu như các bạn có một giấc ngủ ngon khi nghe giọng của mình thì hãy cho mình một like, một subscribe. Mỗi một like và một subscribe của bạn là một phong bì để mình nhanh cưới vợ. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Cheers!